Kiết rồi tôi ngủ cũng không yên nữa. Má đè tôi quấy tóc tóc hoài. Ý là bà mê nhan sắc của tôi rồi chứ gì. Tôi biết mà, tôi biết là tôi đẹp mà bà ui. Sao đứa nào đứa nấy làm ngủ tạo nét dữ vậy trời. Cái nè. Hả? Tiếu à. Làm đàng hoàng được. Nhưng gì là dễ thương cái đó hả? Nhìn về nhau á. Hướng về Tổ quốc. Hướng về đồng bào. Ngủ mà nhoi quá vậy.